Rồi em xin chào tất cả các anh chị nha. Đây là một cây kim tiền nha, một cây kim tiền. Cây này em khai thác về tuần lễ nha, đang đâm một non nha. Hoành cốt nó là 30 nha, chiều cao nó là 40, tán rộng tán 40 nha chị nha. Cây kim tiền nha, cây nó có mang danh lụa tiếp đây. Cây này đang đâm lọc nó rất mạnh nha chị nha. Cây này rất là tỉa nha, ngon hết rồi nha. Chị dầm tan với sang hô chị nha, nổ ra đây. Kim tiền còn gọi là sam trâu chị nha, là dài nha. Bên này có chút lụa tiếp đây nha. Mặt lá kim tiền rất là đẹp nha chị nha. Rồi cảm ơn các anh chị xem vài vòng hồ nha. Một cây kim